Chiều nay bé ho khăn tiếng, đờm nhiều quá quay khóc luôn. Làm sao cho đêm nay bớt, để cho bé ngủ ngon hơn. Mẹ đừng lo, có Anti-Cop OCP. sẽ dán dễ dàng. Chỉ cần dán bé sẽ bớt ho, chỉ cần dán bé sẽ ngủ ngon. Có Anti-Cop OCP, dán ngay bay ho bé ngủ o o.